Quỳnh Hương xin kính chào quý vị và các bạn thân mến. Ngày hôm nay rất vui khi được gặp lại quý vị và các bạn trong khung giờ phát sóng của kênh. Ngày hôm nay Quỳnh Hương xin giới thiệu đến quý vị và các bạn một câu chuyện ngắn tế rất hay. Các bạn thân mến, đôi khi trong cuộc sống, tha thứ không phải là bỏ qua, không phải là quên đi, mà chính là đang bao dung và thương cho chính bản thân mình. Và những nhân vật trong câu chuyện này đã phạm phải một sai lầm vô cùng lớn. Nhưng liệu họ có đủ bao dung và tha thứ cho mọi người hay không? Xin kính mời quý vị và các bạn cùng đón nghe tập truyện ngắn ngay sau đây. Các bạn nhớ đăng ký kênh, like và chia sẻ ủng hộ cho Quỳnh Hương. Quỳnh Hương xin kính chúc quý vị và các bạn có những phút giây nghe chuyện thật thư giãn. Các bạn thân mến, người ta nói rằng đàn ông thanh niên mà đi nhập ngũ thì vợ hoặc bạn gái ở nhà không chừng đã có người tình cả rồi. Cũng chẳng ai chờ được các chàng trai đi quân ngũ. Nhưng đối với Hoàng thì cô bạn gái của mình vẫn một lòng một dạ sắt son mãi với mình. Anh ở trong đó 2 năm, thỉnh thoảng cũng được gọi điện về nhà thăm gia đình. Và tất nhiên là Hoàng cũng sẽ gọi về cho bạn gái ở nhà. Ngay lúc này đây, Hoàng đứng một mình nhìn lên bầu trời. Hôm nay là ngày anh được xuất ngũ. Đáng ra Hoàng có thể thi đỗ đại học và không đi nghĩa vụ quân sự. Nhưng con đường mà anh mong muốn chính là được cống hiến cho Tổ quốc thân yêu. Cũng vì thế mà anh chọn đi làm một chỗ bộ đội bảo vệ an ninh cho đất nước. Ngày hôm nay anh đã hoàn thành khóa huấn luyện rồi. Hoàng lại đột nhiên nhớ lại những ngày tháng của mình và vợ trước đây. Anh cũng đã rất tự hào khi cô ấy là vợ. Hai người yêu nhau từ khi còn đi học. Nhưng rồi anh đi nghĩa vụ quân sự, còn cô thì tiếp tục học lên đại học. Lần nào cô cũng sẽ bắt máy và nói chuyện với anh cho tới khi hết giờ mới thôi. Hoàng còn tự tin kể những chuyện lúc trước của hai đứa khi anh chưa đi nhập ngũ. Gái nhà ai thì anh không biết, nhưng anh biết chắc chắn rằng cô gái của mình là một trong những người chung thủy nhất. Và cuối cùng, sau 2 năm đi nhập ngũ thì anh cũng đã hoàn thành chương trình nghĩa vụ quân sự. Lúc đó, Hoàng bước ra đã nhìn thấy ba mình. Khi Hoàng bước ra đã nhìn thấy bố và Lan đứng ở trước cổng chờ đợi anh. Khoảnh khắc nhìn thấy cô gái mình thương ngay ở trước mặt chờ đợi mình, anh vui không thể tả nổi. Còn có ba anh nữa. Hoàng vội vàng ôm lấy cô rồi quay sang ôm bố mình một cái. Đi lính 2 năm thôi, trông săn chắc và khỏe khoắn ra ấy nhỉ. Cuối cùng con trai của bố cũng trưởng thành rồi. Hoàng tự đắc nhìn bố rồi mỉm cười. Tất nhiên phải trưởng thành chứ bố. Lúc trước con là thiếu niên mới lớn, nhưng bây giờ xuất ngũ, con là đàn ông thực thụ đấy nha. Lan đứng một bên cũng khẽ mỉm cười. 2 năm nay, thỉnh thoảng cô cũng có qua nhà hỏi thăm bố anh. Lan xem ông như ba ruột của mình. Hai bên gia đình đều khá là thích nhau. Ba mẹ cô rất quý anh vì thấy con người của anh chất phác, thật lòng thật dạ với con gái mình. Chỉ chờ ngày anh xuất ngũ để rồi tính chuyện cưới hỏi về sau thôi. Anh nói bây giờ anh là đàn ông thì anh định chừng nào cưới em đây? Em chờ đợi anh cũng đã 2 năm rồi còn gì nữa. Bây giờ anh ra rồi, phải đền bù 2 năm thanh xuân cho em đấy nha. Hoàng cười cười rồi gãy đầu mà đáp. Thì cưới, đảm bảo là anh sẽ cưới. Không cưới em thì cưới ai nữa bây giờ? Nhưng em phải cho anh chút thời gian, còn chuẩn bị sinh lễ đàng hoàng tử tế nữa chứ đúng không? Hoàng vui vẻ cùng với Lan và bố mình về nhà. Hôm đó cô còn ở lại trong bếp để nấu cơm cho hai cha con anh nữa. Bố anh thấy lúc này Lan đã ở trong bếp chỉ tập trung nấu cơm, nên ông mới lên tiếng với con trai của mình. Hoàng này, con coi thế nào chứ chuẩn bị cưới con bé Lan đi. 2 năm nay, nó nhiều đàn ông con trai theo lắm đấy. Nhưng mà con bé chung thủy với con, không có làm quen với thằng nào hết. Hồi Tết năm trước, có người sang tận nhà định hỏi cưới con bé luôn đấy. Thời bây giờ, kiếm được người chung thủy một lòng như vậy, không có dễ đâu con. Anh nghe ba mình kể lại mà cũng bất ngờ lắm. Mấy lần mà anh gọi điện về, chẳng bao giờ nghe Lan kể cho mình hết. Cô toàn bảo là mình ế lắm, còn đang chờ anh về để làm đám cưới. Chứ ngoài anh ra, không biết có ai chịu cưới cô không nữa. Bây giờ, Hoàng mới nhận ra cô cố tình nói như thế, chỉ là để cho anh vui thôi. Nhưng cũng nhờ vậy mà anh mới biết được cô là luôn chung thủy, một lòng một dạ với anh. Vâng, con biết rồi bố. Con đợi chờ ngày tốt, rồi con với bố mang sính lễ qua hỏi cưới luôn. Dù gì cô ấy cũng đã mất 2 năm để chờ đợi con rồi. Con mà không cưới cô ấy nữa thì chắc con hối hận cả đời này đấy bố à. Đúng đấy con.
Con gái như cái Lan ấy không có dễ tìm đâu. Bố định là mùng 9 tháng sau, hai bố con mình qua đấy bàn chuyện đám cưới với cha mẹ nó luôn. Hoàng cũng gật đầu đồng ý. Anh đã từng về nhà cô để ra mắt bố mẹ rồi. Bố mẹ cô là người hiền lành, tử tế đàng hoàng. Mỗi lần anh sang chơi, bọn họ đều tiếp đãi khá nhiệt tình. Còn bố anh chỉ là một người đàn ông độc thân, một mình nuôi con thôi. Năm đó, khi Hoàng 9 tuổi, mẹ đã ra đi sau khi mắc căn bệnh ung thư quái ác. Lúc đó, anh thấy bố mình suy sụp nhiều lắm, mà một đứa nhỏ như anh phải trải qua cái cảm giác mất mẹ cũng không phải là chuyện gì dễ chịu, chỉ biết khóc mà thôi. Mặc dù lúc đấy, ông có lẽ rất buồn, gương mặt ông cứ ngơ ngẩn nhìn tấm di ảnh của vợ mình mãi. Nhưng ông vẫn cố gắng để lo cho Hoàng, chăm sóc anh khôn lớn. Ông đã một mình đi làm kiếm tiền, về nuôi anh ăn học cho tử tế. Cũng vì thế nên Hoàng rất tôn trọng ba mình. Dù gì thì ông cũng là người nuôi dạy cho anh thành một người tử tế. Hôm đấy, Lan ở lại nhà anh dùng bữa. Mãi tới chiều thì đôi trẻ nắm tay nhau ra ngoài vườn chơi. Cả hai ngồi trên chiếc xích đu mà trò chuyện. Lan này, 2 năm nay chắc chờ anh vất vả lắm đúng không? Lúc nãy anh có nói chuyện với ba anh. Ba bảo mùng 9 tháng sau thì ba với anh sẽ sang nhà em hỏi chuyện cưới em về làm vợ đấy. Em thấy thế nào? Thế cô muốn cưới anh về làm chồng không? Cô nghe thế thì mỉm cười đánh nhẹ vào vai anh một cái. Ô hay cái anh này, người ta chờ anh lâu như vậy, không lẽ bây giờ bỏ anh đi cưới thằng khác về làm chồng á? Thế bộ anh muốn như vậy lắm à? Đâu có đâu, anh hỏi lại cho chắc thôi. Chứ anh sợ em đổi ý phút chót, rồi cho anh làm thằng độc đinh tới già nữa. Dù gì, anh cũng phải cảm ơn em một tiếng. Cảm ơn em vì thời gian qua đã bỏ hết tất cả những chàng trai ngoài kia để chờ một người lính như anh. Sau này, có thể anh không được giàu có, nhưng anh sẽ cố gắng lo cho em một cuộc sống chu toàn nhất. Lan nghe bạn trai mình nói mấy câu tình cảm lãng mạn như vậy thì cũng hài lòng mà mỉm cười. Cô cảm thấy 2 năm qua của mình cuối cùng cũng đã được đền đáp rồi đây. Trong lòng cô luôn luôn hy vọng mình và anh sẽ có ngày được ở bên nhau, nên cô mới kiên trì như vậy. Hoàng nhích lại một chút cho gần cô hơn, rồi hai đôi môi chạm nhau, trao cho nhau một cái hôn nồng cháy, tự như tình cảm mãnh liệt mà cả hai dành cho nhau. Đã lâu rồi không được chạm vào đôi môi ngọt ngào này của cô, Hoàng thật sự rất thỏa mãn. Còn cô thì cũng cảm thấy vui sướng khi bạn trai của mình chủ động như vậy. Lúc còn nhỏ, khi quen nhau thì hay ngại lắm, hiếm khi mới có một cái hôn môi như vậy. Mãi tới khi cô đánh vào vai anh thì Hoàng mới ngượng ngùng buông cô ra. Cả hai đều đỏ mặt, tuy không phải lần đầu chạm môi, nhưng đây lại là lần đầu hai người hôn sâu như vậy. Thấy anh cũng giống đàn ông thật đấy, đi nhập ngũ có 2 năm mà cái gì của anh cũng phát triển hết ha, cũng biết bày tỏ tình cảm bằng hành động lắm đấy. Hoàng nghe cô nói thế thì gãi đầu. Lúc trước anh vẫn là một chàng thiếu niên hay mắc cỡ, nhưng công nhận là bây giờ thay đổi, với lại có tiến bộ hơn nhiều rồi. Chắc là trong quân ngũ nhiều ngày, nhớ người thương quá, cho nên mới như vậy đấy. Thì tất nhiên rồi, anh phải cố gắng cho thích nghi đúng tuổi chứ. Bây giờ anh đưa em về nhà nha. Cô cũng gật đầu, rồi để anh chở mình về nhà. Ba mẹ cô nhìn thấy bạn trai của con gái hôm nay nhập ngũ về thì cũng bảo anh vào nhà nói chuyện. Dạ con chào hai bác, con đưa Lan về nên không có chuẩn bị quà để thăm hai bác. Hai bác thứ lỗi à? Bố cô xua tay rồi nói. Trời ạ, quà cáp gì không biết nữa. Thế con ra quân, về nhà là hai bác vui rồi. Chứ con gái bác, nó thương nó nhớ con đủ điều đấy. Cô thấy bố mình nói ra hết thì ngại ngùng mà lên tiếng với ông. Bố này, đừng có chọc con nữa mà, con không thích đâu đấy. Bố cứ như vậy mãi thôi. Thì bố nói sự thật thôi mà con gái. Hoàng cũng hướng mắt về phía cô mà mỉm cười. Anh càng cảm thấy yêu thương người con gái này hơn. Nếu được cưới ngay bây giờ thì chắc là anh cũng cưới liền luôn mất. Dạ vâng bác, con cũng hiểu ạ. Mặc dù hai người hai nơi, nhưng con cũng nhớ cô ấy lắm. Chỉ mong là sớm ngày hoàn thành nghĩa vụ quân sự để còn ra cưới cô ấy nữa à. Hoàng ở lại nói chuyện với ba mẹ anh khá lâu. Anh cảm thấy mình đối mặt với ba mẹ vợ nhưng vô cùng thoải mái. Hai ông bà xem anh như con cái ruột trong nhà, sớm đã định anh chính là con rể.
Tới khoảng 6 giờ chiều thì anh cũng đứng lên xin phép ra về. Dạ để hôm khác con với ba con qua luôn ạ. Con xin phép hai bác con về đây. Ừ, con về cẩn thận nhé. Hoàng cúi đầu ra về, còn không quên vẫy tay với cô, làm cô nàng vô cùng hài lòng. Cũng đúng là mùng 9 tháng sau thì hai bố con anh đã sang nhà cô để bàn tính chuyện cưới xin. Hai người rồi cũng không còn ngại ngùng gì nữa. Yêu nhau lâu như vậy, cũng chuẩn bị làm vợ chồng thì còn ngại gì nữa cơ chứ. Nếu mà vậy thì cuối tháng sau chúng ta cho hai đứa nhỏ cưới nhau luôn đi. Thằng con trai nhà tôi suốt ngày nó cứ đi tới đi lui trong nhà, nhắc tôi mãi đấy. Chắc nó thương con gái nhà anh dữ lắm rồi. Bố mẹ cô nghe thế thì đều mỉm cười. Bố cô đáp lại: Trời ạ, con gái tôi nó cũng vậy đấy. Thấy hai đứa nó cứ nhắn tin qua lại với nhau rồi cười miết à. Nếu mà anh tính tháng sau thì quyết định tháng sau luôn đi. Vợ chồng tôi sinh con bé này trễ, cho nên bây giờ cũng ngoài 60 rồi. Còn cho chúng ta sớm ngày có cháu nữa chứ đúng không? Cái này thì đúng rồi. Nhà tôi với anh chị cũng chỉ có một đứa con thôi. Còn mong chờ hai đứa này sớm ngày có cháu, cho chúng ta ẵm bổng được cơ. Hai bên gia đình nói chuyện với nhau cả buổi thì định cho 29 tháng sau sẽ tổ chức đám cưới. Còn mấy chuyện như sính lễ, quần áo, ảnh cưới, thiếp mời, rồi nơi tổ chức thế nào, mấy ông bà đều để lại cho cô dâu chú rể quyết định. Hai người cũng đã thay đổi xưng hô, gọi cha thưa mẹ cả rồi. Sau đó thì cả hai cũng tất bật chuẩn bị cho hôn lễ. Cái gì Hoàng cũng chiều theo ý của Lan. Cô muốn như thế nào, anh thuận thế đấy. Với lại, Hoàng cảm thấy cô có mắt thẩm mỹ hơn, chỉ bằng cứ đưa mẫu cho cô tùy chọn. Lúc cô và anh cùng nhau đi chụp hình cưới, anh đã vô cùng sung sướng và hạnh phúc. Rồi cái lúc hai người cùng nhau đi lựa nhẫn, em thấy cặp nhẫn này thế nào? Chúng có đẹp không? Có cặp nào đẹp bằng chúng ta à? Hoàng vui vẻ bật cười. Cô nói câu nào lý trí câu đấy. Đúng đúng, vợ anh nói đúng nhất. Đâu có đôi nào đẹp hơn đôi ta đâu. Hai người cùng nhau viết thiệp cưới, đi mời từng người một. Buổi tối trước khi đám cưới, anh đã lén vào trong phòng ôm cô. Từ nãy tới giờ, anh phải tiếp rượu mấy người bạn, làm anh thấy mệt. Bạn bè của anh đa phần đều là mấy anh em đi nhập ngũ chung. Bọn họ không ngờ anh lại có được một tình yêu mãnh liệt và đẹp đẽ như vậy. Ngày mai đám cưới rồi, mà giờ này chú rể vào trong phòng cô dâu nữa sao? Mau đi ra ngoài đi, cho em đi ngủ sớm chứ. Cho anh ôm tí nữa đi, bên ngoài mọi người đang nhậu quá trời luôn. Vào đây trốn, ngày mai em là cô dâu của anh rồi. Em biết là anh hạnh phúc tới mức nào không? Em biết chứ. Cô hôn lên môi anh, để cho anh có sức mạnh, rồi nhanh chóng đẩy anh ra khỏi phòng ngủ của mình. Được Lan hôn một cái như thế, Hoàng đã mãn nguyện lắm rồi, cười ngây ngốc y như một đứa con nít. Sáng sớm hôm sau, cô phải dậy sớm để trang điểm và thay quần áo. Bên ngoài, cha mẹ cô và ba anh đang tiếp khách. Chú rể cũng phải chạy tới chạy lui, đi lo chuyện ở ngoài. Tới đúng giờ thì khách khứa cũng đã đủ đầy. Anh hít sâu một hơi, rồi nắm tay cô dâu của mình bước vào lễ đường với sự chúc mừng của tất cả mọi người. Anh và cô cũng đã cùng nhau trải qua một đám cưới vô cùng ý nghĩa. Hai người còn trao nhau cái hôn mặn nồng ngay trên sân khấu, làm không ít khách mời ghen tị. Hoàng và Lan vô cùng hăng hái, đi tới từng bàn để tiếp đãi mọi người. Hai người ai cũng ngà ngà say, rồi lại dìu nhau vào trong phòng. Cô dâu chú rể thì phải có một đêm tân hôn mặn nồng bên cạnh nhau cơ chứ. Đã lâu rồi, cả hai không có cảm giác sung sướng. Cả hai đều vô cùng hạnh phúc khi có thể cùng với người mình thương làm chuyện vợ chồng ân ái. Hai cơ thể đó hòa quyện vào nhau, trao tặng cho đối phương thứ quý giá nhất trên cơ thể mình. Hoàng hạnh phúc hôn lên tấm lưng mịn màng đó của cô. Cuối cùng, hai người cũng mệt mỏi, nằm xuống giường. Lan ở trong lòng anh, thoải mái mà tựa vào bờ vai săn chắc đấy. Anh đã từng trải qua một đợt huấn luyện, cho nên có sức khỏe khá tốt, thậm chí là bền bỉ hơn những người bình thường một chút. Anh đúng thật là mang đậm chất đàn ông đấy nha. Ở bên cạnh anh thật là tuyệt vời. Hoàng đưa tay ôm lấy cô, giọng nói ngọt ngào lại mang chút dịu dàng. Tất nhiên rồi, như vậy mới có thể giúp em thỏa mãn đúng không? Cả hai đều bật cười thành tiếng, rồi từ từ chìm vào trong giấc ngủ. Khi hai người thức dậy thì đã là chuyện của sáng hôm sau. Hoàng mở mắt ra, nhìn thấy cô gái đang ở trong lòng mình. Anh đặt một nụ hôn trên trán cô,
rồi vẫn giữ nguyên tư thế. Nhưng có vài tia nắng chiếu qua cửa sổ lại rơi xuống gương mặt xinh đẹp kia, làm cô có phần khó chịu. Lan hơi chau mày rồi mở mắt ra, cô lại bắt gặp ánh mắt dịu dàng mà Hoàng đang dành cho mình. Anh thức rồi mà không chịu ngồi dậy hay sao? Anh chờ em dậy, thấy em còn ngủ nên anh không gọi. Tối qua thế nào? Cô tung chăn rồi từ từ đi xuống giường. Nghe anh hỏi như thế thì quay đầu tặng cho anh một nụ hôn gió. Vô cùng tuyệt vời. Lan còn nháy mắt một cái nữa chứ. Hoàng cũng công nhận là cô rất biết cách làm cho con tim của anh phải điêu đứng. Hai người cùng nhau vệ sinh cá nhân rồi xuống nhà dùng bữa sáng. Cũng từ hôm nay thì cô đã bắt đầu về nhà anh làm dâu. Bố anh cũng là người dễ tính. Lan rất sợ cảnh mẹ chồng nàng dâu. Đối với cô, né được mấy chuyện này chính là ông trời giúp đỡ chứ không đùa. Hai đứa ăn sáng đi này, bố mới vừa mua về đấy. Hôm qua tổ chức đám cưới, chắc là cũng mệt rồi đúng không? Hơi hôi thôi bố ạ. Nhưng mà đám cưới đúng là có nhiều chuyện phải lo thật. Một người tổ chức đám cưới một lần là được rồi, chứ còn là con chịu không nổi rồi đấy. Thế chứ bộ anh muốn tổ chức đám cưới lần 2 với con nhỏ khác hay sao mà lại nói vậy? Hoàng cười lắc đầu. Anh yêu cô gái của mình còn không hết, làm gì có thời gian đi yêu cô khác nữa chứ. Một cô là quá đủ rồi, tham quá thì thâm thôi. Đâu, anh có đâu như vậy. Thôi mình ăn sáng đi. Nói rồi anh cũng cẩn thận đưa thức ăn cho vợ. Lúc này bố anh mới lên tiếng hỏi. Con bây giờ cũng xuất ngũ rồi còn gì. Có định đi làm việc gì không đấy? Bố nghe nói là ở trong đấy người ta có đào tạo nghề này nghề kia để sau này ra đi làm mà. Con định vào làm quân nhân trong quân đội luôn. Mình đi nhập ngũ rồi cũng có cơ hội vào đó luôn. Với lại quân nhân cũng tốt hơn mấy ngày lông bông ngoài kia. Lan cũng gật đầu tán dương với suy nghĩ này của chồng mình. Em thấy cũng được đấy. Dù gì đi làm quân nhân ở trong quân ngũ thì cũng tốt hơn. Với cả trong nhà có người đi làm cái này, người ta cũng nể mình nữa. Chắc không ai dám ăn hiếp vợ của quân nhân đâu. Hoàng cũng bật cười rồi nói với cô. Thì tất nhiên rồi, ai mà ăn hiếp em, anh bắt người đó được không? Không khí của gia đình ngày đầu mới cưới cũng khá là vui vẻ và hạnh phúc. Buổi trưa hôm đấy, anh lái xe tới đồn công an để đăng ký vấn đề của mình, xem hồ sơ của Hoàng hợp lệ. Nhưng ở sở này thì không cần tuyển thêm quân nhân nữa, cho nên anh muốn đi làm phải sang tỉnh khác. Mà nếu sang tỉnh khác thì phải sống xa nhà. Chuyện này làm cho Hoàng có chút lo lắng. Anh mới cưới vợ chưa bao lâu mà đã phải xa nhà rồi sao? Tối đó, hai vợ chồng ngồi trên giường nói chuyện với nhau. Cô cũng thấy chuyện anh đi làm có chút khó khăn. Vợ chồng mới cưới mà chồng làm tỉnh này, vợ làm tỉnh kia thì đúng là có hơi khó chịu trong người thật. Anh à, thế anh sang tỉnh khác là tỉnh nào vậy? Có ở gần tỉnh mình không? Thì sang tỉnh bên cạnh thôi. Em nghĩ thử xem, hay là anh đi tìm một công việc khác ở gần nhà cho tiện. Vừa có thể gần em với ba, mà cũng tiện cho vợ chồng mình nữa. Cô suy nghĩ một chút, sau đó lại nắm tay anh rồi bảo. Hay là anh cứ đi làm đi. Dù gì làm quân nhân thì công việc của nó cũng ổn định và bền vững hơn. Không lẽ chỉ vì xa nhà mà anh lại từ bỏ luôn cả những gì anh muốn sao? Đi làm, chứ có phải người ta bắt cóc anh đi luôn đâu mà lo. Thỉnh thoảng cũng được nghỉ phép về nhà cơ mà. Hoàng thấy Lan nói cũng đúng, nhưng anh thật sự không muốn xa gia đình của mình. 2 năm anh đi nhập ngũ đã là một khoảng thời gian rất dài rồi. Ở bên cạnh bố và người mình thương chưa được bao lâu thì lại đi làm xa nhà. Chắc số kiếp của anh không được ở gần đây. Chắc số kiếp của anh không được ở gần nhà rồi. Có lẽ là như vậy, nhưng mà hai vợ chồng mình đi chơi một tuần đi có được không? Cứ xem như là đi hưởng tuần trăng mật đi. Em có thể xin nghỉ ở công ty khoảng 1 tuần không? Lan là một nhân viên trong công ty. Cô cũng chỉ là nhân viên ở phòng nhân sự bình thường. Lương tháng cũng 10 triệu, không phải nhân viên cao cấp gì cả. Chắc là cũng được đấy. Dù gì cũng đi hưởng tuần trăng mật. Sếp của em cũng đồng ý thôi. Mà anh định đi chơi xong thì sẽ đi làm luôn á. Anh cũng khẽ gật đầu. Tuy là trong lòng có chút không muốn, nhưng nghĩ tới những gì cô nói thì anh cảm thấy mình cũng nên đi. Sau này có tiền, có nhà cửa đầy đủ, có lẽ anh sẽ về đây tìm một công việc gần nhà làm. Lúc đó có con cũng chưa muộn. Bây giờ hai người đều mới có 20 mấy, sợ gì mà không có con cơ chứ. Mình đi chơi với nhau khoảng 1 tuần,
thì anh sẽ sửa soạn đi sang bên đấy công tác luôn. Nếu vậy thì anh chọn đi. Anh muốn đi chơi ở đâu, chúng ta cùng đi. Em thì thế nào cũng được hết, có anh đi cùng với em là được rồi. Thế hai vợ chồng mình lên mạng tìm mấy địa điểm du lịch để hưởng tuần trăng mật đi. Đặt mấy tấm vé đi du lịch rồi mới bắt đầu đi ngủ. Vợ chồng những ngày đầu mới cưới cho nên vô cùng mặn nồng. Ngủ thì ôm lấy nhau, trước khi ngủ còn ôm nhau hôn hít mấy cái thì mới chịu. Sáng sớm hôm sau, khi cả hai nói chuyện đi chơi cho ba anh nghe, ông cũng gật đầu đồng ý. Hôm qua khi Hoàng về nhà, báo tin với ông là nếu như đi làm thì anh phải ở xa nhà. Ông thì không dám đưa ra quyết định cho con trai, vì bây giờ Hoàng cũng đã có vợ. Ông để cho vợ chồng của anh tự quyết định với nhau. Hai đứa định đi du lịch thì cũng tốt, để trước khi thằng Hoàng đi làm xa cũng có chút kỷ niệm bên cạnh nhau chứ. Mà sau này con có đi làm có thời gian thì cũng nhớ về nhà, đừng có để vợ con cô đơn nghe chưa. Dạ con biết rồi ba, nếu như được nghỉ phép thì con sẽ tranh thủ về nhà mà. Con cũng muốn ở gần vợ con lắm, thời gian qua tụi con xa nhau đủ rồi. Thật sự thì Hoàng vô cùng tin tưởng Lan, bởi vì trong 2 năm anh đi nhập ngũ, cô còn chờ đợi được, huống chi anh đi làm. Anh nắm chặt lấy đôi bàn tay đó của Lan. Hoàng cảm thấy mình rất may mắn khi có được một cô vợ thủy chung như thế. Hôm đó, Lan đã gửi đơn xin nghỉ vài hôm để đi hưởng tuần trăng mật, nên sếp cũng vui vẻ cho cô nghỉ trọn 1 tuần. Cô xin nghỉ thành công. Sau khi đi làm về, cả hai bắt đầu thu xếp đồ đạc cần thiết, chuẩn bị cho chuyến đi chơi. Xong xuôi tất cả thì sáng hôm sau đã có xe khách tới tận nhà đón hai người để bắt đầu hành trình hưởng tuần trăng mật. Nơi mà anh chọn là bãi biển Nha Trang nổi tiếng, vì anh biết cô thích ăn hải sản nên mới cố tình chọn biển. Hai vợ chồng ở lại biển 2 ngày 1 đêm, ăn không ít mấy món ngon của người dân làng chài, thì lại đến với Đà Lạt. Khung cảnh ở Đà Lạt khi tận mắt nhìn thấy thì quả thật còn lãng mạn và thơ mộng hơn trên ảnh mạng rất nhiều. Tuy là thời tiết có lạnh hơn ở nơi họ sống một chút, nhưng dường như vậy lại càng hạnh phúc hơn. Đi ra đường lúc nào cũng nắm tay nhau, khi lạnh cũng có thể ôm nhau mà sưởi ấm. Hơn 3 ngày ở Đà Lạt thì hai người đi tới Hà Nội, cũng là địa điểm cuối cùng. Hoàng dẫn cô đi thăm mấy nơi quan cảnh hào hùng ở Hà Nội, nơi kinh thành Thăng Long. Cuối cùng, hai vợ chồng cũng kết thúc chuyến du lịch hạnh phúc. Sau khi nghỉ lại ở nhà 1 ngày, hôm sau, Hoàng chuẩn bị lên đường để đi làm. Cô tiễn anh tới tận bến xe. Vừa mới cùng anh trải qua 1 tuần hạnh phúc, mà bây giờ phải tiễn anh đi. Thấy Lan cứ rưng rưng, làm cho Hoàng cảm thấy rất đau lòng. Thôi mà, đừng khóc nữa. Tới nơi, anh gọi cho em ngay được không? Ở nhà giúp anh chăm sóc ba nha. Khi nào anh rảnh là anh sẽ gọi về cho em ngay. Em biết rồi, anh đi nhớ giữ gìn sức khỏe cho đàng hoàng đấy. Được, anh biết mà, không có gì đâu, đừng có khóc đấy. Anh hôn nhẹ lên trán cô một cái, như để tiếp thêm động lực. Cô đứng đó nhìn theo chiếc xe của anh, cho tới khi nó khuất xa thì mới lái xe về công ty làm việc. Thời gian không có Hoàng ở nhà, cô sống cùng với bố chồng của mình, nấu cơm cho ông ăn, rồi ăn cơm, nói chuyện cùng với ông. Cô thấy bố chồng mình là một người khá dễ tính, ông không chê hay khen gì món ăn mà cô nấu hết. Lan cũng cảm thấy may mắn khi mình có ông bố chồng dễ tính như vậy. Còn Hoàng thì gần như hôm nào anh cũng sẽ tranh thủ gọi điện về nói chuyện với cô. Nếu như không thể gọi điện, anh cũng sẽ nhắn tin với cô để trò chuyện. Sự quan tâm của anh làm cho Lan cảm thấy an ủi phần nào đấy. Nhưng làm sao đủ khi lại không ở gần chồng. Thỉnh thoảng cô cũng xuất hiện những cơn thèm khát, giống như cái cơ bản của người con gái khác thôi. Hôm nay khi đang nấu cơm cho bố chồng thì bất ngờ cô làm vỡ cái bát xuống nền nhà. Mấy mảnh thủy tinh cũng theo đó mà vỡ tan tành trên nền. Ông bước ra nhìn thấy cảnh thì hơi cau mày bảo: Con làm gì mà để vỡ đồ thế này? Đang nấu cơm mà mơ tưởng chỗ nào vậy? Dạ không có gì đâu ba, con tự xử lý được rồi. Do con sơ suất quá, con xin lỗi nha. Ông chỉ nhẹ lắc đầu. Cũng không có gì, có dọn thì cũng cẩn thận đấy, không thôi lại bị đứt tay nữa. Dạ con biết rồi à, bố cứ yên tâm đi ạ. Ông gật đầu rồi bước ra bên ngoài hóng gió. Nói thật lúc nãy khi cô đang cầm cái bát, nhưng đầu óc cô lại nghĩ tới chuyện chồng mình trở về nhà, rồi ở bên cạnh. Những cảnh tượng đó làm cô cảm thấy sung sướng và hân hoan trong lòng rất nhiều.
Lan nhanh chóng dọn dẹp mấy mảnh vỡ, rồi tiếp tục công việc nấu nướng. Hôm nay cô qua nhà mẹ đẻ. Bà gửi sang cho ông thông gia một con gà trống. Cô vui vẻ làm cơm tiếp đãi bố chồng. Cũng lâu rồi hai bố con không có bữa ăn cải thiện. Chính vì vậy cô đã mang rượu ra mời bố chồng mình. Hai bố con kể chuyện vui vẻ và nhấm nháp vài ly rượu. Cũng lâu chưa uống rượu nên ông cũng ngà ngà say. Cơm ngon, rượu say, gà thì lại ngon ngọt nữa. Cho nên bữa ăn hôm đấy kéo dài hơn mọi hôm. Con nói với ông bà bên đấy là bố cảm ơn về con gà nhá. Gà nhà mình nuôi đúng là ngon thật đấy. Dạ gà ngon thật bố ạ. Hôm nào anh Hoàng về con sẽ sang bên đấy lấy vài ba con về ăn dần. Thôi ăn thế nào được hết, thi thoảng cải thiện cũng được rồi con. Vâng, thôi con dọn dẹp sớm rồi đi ngủ đi. Bố cũng say rồi, lâu lâu không uống rượu, nay cũng mệt quá. Dạ vâng, bố đi nghỉ sớm đi ạ, con dọn dẹp cho. Lan ngồi một mình trên bàn cơm, cô nhớ chồng, nhớ quay quắt. Tiện thể, trong lúc dọn dẹp, thấy rượu vẫn còn trong ly. Cô tiếc không muốn đổ đi, nên cũng thử nhấm nháp một chút. Mới đầu uống, thấy thật là đắng, nhưng càng uống, cô lại càng thấy rượu ngọt. Cộng thêm lại nhâm nhi một chút cánh gà nữa. Cô thấy cuộc đời đúng là thật vui vẻ. Rượu say, cơm ngon, gà ngọt, làm cho cô cứ lưu luyến mãi. Nhâm nhi một chút, Lan cũng không biết mình uống bao nhiêu chén nữa. Cô giật mình, nhìn lên đồng hồ cũng đã tương đối khuya. Cô vội vàng dọn dẹp, rồi lên giường nằm bấm điện thoại. Trước khi đi ngủ thì Hoàng gọi tới. Thấy chồng gọi, cô cũng vui vẻ bắt máy. Alo, em nghe đây anh. Chưa ngủ sao? Ừ, anh chưa ngủ. Sao hôm nay em ngủ muộn thế? Hôm nay mẹ có cho một con gà. Em làm gà, hai bố con uống rượu anh ạ. Vui lắm, gà ngon nữa. Em nhớ anh quá, có mỗi hai bố con ăn với nhau thôi. Giá mà có anh thì vui biết mấy. Thế à, thế ở nhà vẫn ổn chứ vợ? Thì vẫn như mọi ngày thôi. Chỉ có em là nhớ anh nhiều thôi. Chồng ạ, chồng ở xa vợ, thật sự em cảm thấy thiệt thòi lắm luôn đấy. Nhìn bạn bè xung quanh, đi đâu cũng có chồng đón chồng đưa, mà em tủi thân chết đi được ấy. Nghe cô có vẻ uất ức và tủi thân như thế, Hoàng lại càng thêm thương vợ mình hơn. Anh biết chuyện mình đi làm quân nhân chắc chắn sẽ làm cô phải thiệt thòi. Nhưng bây giờ anh cũng không thể tùy tiện mà bỏ lại công việc mà chạy về nhà được. Cũng phải chờ tới dịp nghỉ lễ thì mới được về nhà. Anh biết, anh xin lỗi vì đã khiến em phải chịu thiệt thòi. Thật lòng anh cũng rất nhớ em, chỉ muốn được ở bên cạnh em thôi. Nhưng tính chất công việc của anh là như vậy. Có thời gian rảnh, anh về nhà sẽ bù đắp lại cho vợ nhé. Cô bĩu môi, giọng nói nũng nịu mà đáp. Anh nhớ những gì anh nói đi nha. Có dịp thì phải về ngay với em mới chịu đấy. Được rồi, anh biết mà. Anh không về với vợ thì còn về với ai nữa cơ? Hai người nói chuyện với nhau hơn nửa giờ đồng hồ mới chịu tắt điện thoại. Nhưng không có chồng ở bên cạnh nên cô đành phải cố gắng nhịn xuống mà đi ngủ thôi. Nhưng nghĩ đến cảnh những ngày chồng ở nhà, người cô dạo dực, cứ ngỡ do uống chén rượu nên vậy. Cô vén áo ngang bụng cho mát, bàn tay lật tà áo cho đỡ nóng. Mà rõ ràng thời tiết bây giờ đang mát, lửa hừng hực trong người đang chảy mạnh. Cô luồn tay cởi chiếc áo con bên trong cho đỡ vướng víu. Hành động tự nhiên đó rơi vào mắt ông Tân đang đứng bên ngoài, nhìn qua khe cửa. Vốn dĩ, ông chỉ định nghe xem con dâu đang than thở gì với chồng thôi, chứ không có ý định rình mò gì cả. Nhưng những hành động vô thức khi ngủ, lại thêm ánh đèn vàng hiu hắt, cộng với men rượu trong người, làm ông Tân thổn thức. Ông nhẹ nhàng tiến lại gần chỗ Lan nằm, bàn tay nhăn nheo chạm nhẹ vào chiếc eo thon nhỏ. Trong đầu đã kiên quyết phải dừng hành động đó lại. Nhưng bàn tay không kiểm soát được, tiến sâu hơn một chút, luồn vào bên trong. Trong cơn mơ màng, Lan thấy bàn tay mát lạnh làm dịu đi cái nóng trong người cô đang hừng hực. Nhịp thở nhấp nhô trong đêm vắng khiến ông Tân không kìm được lòng. Trong cơn mơ ngủ, Lan khẽ thì thầm. Anh Hoàng, em nóng quá. Lan tham luyến bàn tay mát lạnh ấy. Cô mơ màng cầm bàn tay ấy đưa lên vùng núi đồi nhấp nhô. Chỉ nhiêu đấy thôi, ông Tân đã ôm chặt lấy cô. Và một người say rượu, một người say tình. Chập chờn cơn tỉnh cơn say, thửa ruộng khô cằn đã được tưới tắm.
Cánh hoa héo rũ được ngậm sương đêm. Cả hai cùng tiếp đi trong thỏa mãn. Khi tiếng gà gáy báo hiệu ngày mới sắp đến, Lan hé mắt nhìn qua chiếc cửa sổ bằng gỗ, chẳng mấy kín và khả năng cách âm cũng kém. Cô bỗng cảm nhận vùng bụng nặng trĩu, như có ai đó đè lên. Vô thức nhìn xuống bàn tay già nua nhăn nheo đang đặt trên đó. Cô giật bắn mình, vội hất cánh tay đó ra. Người bên cạnh lớ mớ vùng choàng dậy. Cô kinh hãi mở to hết cỡ mắt, vội bụp miệng lại để không hét lên thất thanh. Ông Tân cũng giật mình, vô vội áo quần chạy về buồng bên. Lan nhìn lại cơ thể mình không mảnh vải, cô sụp khóc nghẹn lời. Cả ngày hôm đấy cô không ra khỏi phòng, cứ nằm trong phòng rấm rứt khóc. Ông Tân đi đi lại trước cửa phòng lo lắng. Ông khẽ gọi: Lan ơi, ra ăn cơm đi con, bố nấu xong rồi. Lan nghe thấy tiếng ông Tân mà run sợ, nhưng bản thân cũng cảm nhận được trong đó có một phần có lỗi của mình, bởi cô cảm nhận được sự khoái cảm của buổi hoan lạc đêm qua đem lại. Cô thấy nhục nhã và ê chề. Cô giận bản thân đánh mất lý trí. Cô nói vọng ra: Con không đói đâu, bố cô ăn trước đi. Lan à, bố biết là con giận bố. Con cho bố xin lỗi, chỉ là do rượu thôi. Từ nay bố thề sẽ không đụng đến giọt rượu nào hết. Ông Tân ra bên ngoài, bê mấy chung rượu ngâm và đập bể. Bên trong nghe tiếng loảng xoảng đổ vỡ. Cô vội vã ra ngăn lại. Bố ơi, thôi bố ơi, bố đừng làm vậy. Lỗi là cả ở con, do con nhớ anh Hoàng quá. Nói đến đây, cô bưng mặt khóc hu hu. Ông Tân nhìn con dâu, càng thấy lòng quặn thắt. Tối hôm đấy, Lan lại gọi cho chồng. Cô khóc, nói nhớ chồng và muốn anh mai về với cô. Thấy vợ cứ khóc mãi không ngừng, Hoàng quyết định xin phép về mấy hôm dỗ dành vợ. Hôm sau, Hoàng về, hai vợ chồng quấn quýt bên nhau mãi. Ở nhà 3 hôm, Hoàng lại tiếp tục trở lại đơn vị. Buổi tối trước khi đi, Hoàng cố kể cuốc đêm ngày, mong bù đắp cho người vợ trẻ. Hoàng đi rồi, Lan lại ủ rũ như đóa hoa ngâm nước. Đợt này, Hoàng lâu về quá, cũng gần 1 tháng rồi. Cô lại bứt rứt nhớ chồng. Đêm tối, cô lại nhớ Hoàng quay quắt, cứ nằm trằn trọc mãi không ngủ nổi. Ông Tân bên ngoài nghe rõ tiếng trở mình của con dâu. Ông mạnh dạn đẩy cửa bước vào. Lan à, con chưa ngủ sao? Nghe tiếng ông Tân, Lan giật mình vơ chiếc chăn quấn ngang người. Vì do thói quen đi ngủ cho thoải mái, cô không mặc đồ lót bên trong. Ông Tân nuốt nước bọt khàn giọng bảo: Thật ra bố có vài chuyện muốn nói rõ với con thôi. Bố cảm thấy nếu con không chịu được thì bố cũng có thể giúp đỡ cho con một chút. Cô nghe thế thì sững người lại. Không lẽ bố chồng cô vẫn chưa quên được chuyện cũ? Cô vội lên tiếng át đi suy nghĩ của ông. Ý bố là sao vậy? Sao bố lại nói thế? Chuyện xảy ra con đã quên sạch rồi. Đó là tai nạn mà thôi, bố hiểu không? Bố biết con còn trẻ, lại xa chồng, nên đôi khi cũng khao khát chuyện chăn gối. Thế nên... Lan vội vã gạt đi luôn. Không phải đâu vậy bố, con quyết tâm đợi anh Hoàng mà bố. Bố chồng nhìn Lan với ánh mắt khó hiểu. Không lẽ như vậy mà con còn không hiểu hay sao? Nếu không chịu được thì bố sẽ giúp con. Bố nói như vậy con đã hiểu rồi đúng không? Càng nghe bố chồng nói thì cô lại càng cảm thấy kích thích bản thân hơn. Cô không thể nào kiềm chế được nữa. Cứ như là bố chồng lúc này là việc cứu tinh duy nhất của cô vậy. Ông thấy ánh mắt của Lan đã hiện lên sự tham muốn, nên cũng đẩy cô ngã xuống giường để giúp cô hành động. Đã gần nửa năm nay, cô chưa được trải nghiệm cái cảm giác được chìm trong sung sướng và khoái lạc như vậy. Lan chìm đắm và cô cũng hơi ngạc nhiên về bố chồng của mình nữa. Ông làm cô cảm thấy mình như được nâng niu và trân trọng. Đúng là có một lần rồi sẽ có lần hai. Thời gian sau đấy, thỉnh thoảng khi cô không kiềm được nữa, sẽ đều chủ động xuống tìm bố chồng của mình. Ông vô cớ lại được hưởng đủ ngon, tất nhiên là cũng hưởng thụ hết mức có thể. Đâu có ai ngu lại đi từ chối những lời mời gọi như vậy. Mang cái danh bố chồng, nhưng ông còn là người giúp đỡ cô những lúc khó khăn nữa. Hoàng cũng thường xuyên gọi điện nói chuyện với cô. Lan cũng tỏ ra rất yêu chồng mình. Đúng thật là như vậy. Cô chỉ dùng bố chồng để giải tỏa cho thân thể khát tình của mình thôi.
chứ đâu yêu thương gì. Cũng do chồng cô phải đi làm xa nên mới như vậy. Cô nghĩ là thế. Một tuần sau đấy, Hoàng trở về thăm nhà. Hôm đó Lan vui vẻ lắm. Hai vợ chồng đưa nhau ra phố chợ mua đồ ăn về nấu lẩu. Ngồi trên chiếc xe Dream, vòng tay ôm lấy người chồng trong bộ đồ quân ngũ mà cô thấy tự tin và hãnh diện lắm. Ra đến chợ, ai cũng khen vợ chồng cô đẹp đôi, chúc cả hai mau chóng có con. Lan nghe mà tủm tỉm cười khoái chí lắm. Tối hôm đấy, khi cả nhà ăn lẩu xong, bố con cũng đôi ba chén rượu, thì tầm 10 giờ, Hoàng cũng nháy Lan tắm rửa đi ngủ sớm. Lâu không gặp vợ, anh thèm khát chứ. Đêm đó cả hai rúc rích, díu dít như đôi chim non. Nhìn vòng ngực rắn chắc của chàng quân nhân mà Lan khao khát, tựa đầu vào vòng ngực ấy. Cơ ngực rắn giỏi, làn da láng bóng phảng phất mùi nắng gió và mạnh mẽ của chàng trai đã được rèn luyện hàng ngày. Trong vô thức, cô lại nghĩ đến bố chồng, làn da nhăn nheo, mùi cơ thể ngai ngái của người già làm cô thấy lợm giọng, oẹ khan một tiếng. Em sao vậy? Buồn nôn à? Lan chợt sững người lại, tim cô đập nhanh, chân tay bắt đầu run run khi nghĩ lại, đã tuần nay bà dì không ghé thăm. Cô vội vàng qua quýt. Đâu, do ăn lẩu hải sản em bị lạnh bụng đấy. Ôi thế mà anh cứ tưởng em đang giấu em bé trong bụng đấy chứ. Hoàng thích chí củ nách trêu vợ. Lan không chịu đựng được, cứ cười khúc khích mãi, giọng cười lả lơi trêu đùa cưng nựng chồng. Ông Tân nằm phòng bên, nghe tiếng cười đùa của đôi vợ chồng, chỉ thở dài thườn thượt. Tay ông run run, ôm tấm thân đã nhăn nheo, nhưng bên trong sinh khí vẫn tràn trề nhựa sống đang dâng trào. Hoàng ở nhà mấy hôm, rồi cũng lên đường trở về cơ quan. Lan bịn dịn ôm lấy chồng không muốn anh đi. Cô gái đôi mươi rực rỡ như đóa hoa lại không được tưới tắm. Nhìn Lan cứ héo rũ mà ông Tân thấy thương. Thế anh không về ăn Tết được sao? Anh không, năm nay anh phải trực Tết. Em ở nhà cứ mua sắm đầy đủ, tiền anh sẽ gửi về mà. Mặt Lan buồn thiêu. Buổi trưa, Lan nằm ngủ trong phòng. Trời nóng nực, cô để hé cửa. Tiếng quạt lồng thổi mạnh, làm tờ máu mỏng lập lờ phập phồng tốc lên tốc xuống. Ông Tân đi qua phòng con dâu, hé mắt nhìn vào, thấy Lan nằm co gối, người cong như một con tôm mềm mại. Ông Tân nuốt nước bọt, cố dặn lòng. Thằng em bên dưới không chịu yên phận, nó thôi thúc ông đẩy cửa bước vào. Lan à, con ngủ chưa? Con ốm hay sao mà ăn ít cơm thế? Vừa nói, ông vừa nhanh chân bước vào phòng. Nói chưa hết câu, đã đến sát gần giường con dâu ngồi xuống. Ông khẽ đưa tay chạm vào đùi Lan thăm dò. Bất ngờ, khi có bàn tay chạm vào đùi non, Lan giật mình thu chân lại. Bố, sao bố lại vào đây? À, bố chỉ hỏi xem con ốm đau thế nào thôi. Con không ốm, bố ra ngoài đi. Lần sau bố vào phòng con, bố phải gõ cửa chứ. Không ốm, sao chưa không ăn cơm? Hay là không có thịt ăn không ngon? Nghe bố chồng nói vậy, Lan thấy cổ họng gợn lên, một cơn buồn nôn kéo đến. Lan oẹ khan mấy tiếng. Ông Tân vồ vập đến. Con có thai à? Liệu có phải cái thai trong bụng là của bố không? Nghe đến đây, Lan bất giác gào lên. Bố đừng có mà nói liên thiên. Cái thai này là của anh Hoàng. Nó là con của anh Hoàng. Liệu có phải của thằng Hoàng không? Con chắc không. Con với nó bao lâu không gặp nhau rồi mà. Làm sao có thể? Không, con chắc chắn nó là con anh Hoàng. Con với bố có một đôi lần, làm sao mà... Sao lại không thể? Bố tuy già nhưng sức lực vẫn còn rất khỏe mà. Mà thôi, không cần biết con ai, bố đưa con đi khám, đi nào. Ông Tân nhào đến ôm lấy Lan, đỡ cô ngồi dậy, cầm tay Lan kéo ra ngoài. Khi bước chân vừa đến cửa buồng thì ông khựng lại. Đứng trước cửa buồng là Hoàng, trên vai vẫn là chiếc ba lô. Tay Hoàng run lên cầm cập. Anh nói và giọng đã méo đi đôi phần. Bố nói cái gì cơ? Tại sao vợ con lại mang thai con của bố? Bố nói rõ ràng xem nào. Bên trong, Lan như giết đứng. Cô khóc nức lên nghẹn ngào gọi tên Hoàng. Nhưng Hoàng không mảy may để ý đến. Chàng trai quân nhân bản lĩnh kìm nén cảm xúc nóng giận trong lòng. Anh đấm mạnh tay vào tường đến mức bật máu. Ông Tân sợ hãi vội ngăn Hoàng lại. Hoàng gạt mạnh tay ông Tân ra, lớn tiếng quát. Ông cản tôi làm gì?
Tôi tưởng ông mong tôi sớm đi, để ông còn chiếm lấy vợ tôi. Người làm bố như ông có xứng đáng không? Ông còn mặt mũi nhìn mẹ tôi không? Hoàng phẫn uất gào lên, kéo ông Tân ra trước bàn thờ bà Hiền. Chiếc bàn thờ nguội lạnh, tuyệt nhiên không được chăm chút. Lúc này, ông Tân mới bật cười như điên dại. Đứng trước ban thờ, ông thẳng thừng nói ra mọi chuyện. Được, nếu anh đã nói tôi như vậy, thì tôi cũng nói ra hết tất cả mọi chuyện. Bí mật mà tôi nghĩ sẽ sống bỏ bụng, chết mang đi. Này trước hương hỏa của bà Hiền, tôi buộc phải nói ra để khỏi hổ thẹn với lương tâm. Thực ra, tôi và anh không có quan hệ huyết thống gì cả. Tôi là người vô sinh, không có khả năng có con. Bao năm chung sống, vì yêu và thương bà Hiền, nên khi bà ấy nói bà ấy có thai, tôi đã ngậm đắng nuốt cay, coi như đó là con của mình. Vì tôi biết tôi có lỗi, không cho bà ấy hoàn thành thiên chức làm mẹ. Bao năm nay, tôi đối xử với anh không khác gì con ruột. Mẹ anh mất, tôi vẫn một lòng nuôi anh khôn lớn. Tôi không đi bước nữa, vì nghĩ không muốn làm người phụ nữ khác phải khổ. Thế nhưng, anh có hiểu cho bố không? Bố cũng cô đơn quạnh quẽ sớm hôm. Chỉ vì thương con Lan đang độ đẹp đẽ, nở rộ như một đóa hoa, mà sớm hôm lụi tàn hương sắc. Anh đừng tưởng bố không biết. Anh cứ ở đơn vị mãi không về, là do cũng đang âm thầm theo đuổi con gái của thủ trưởng đơn vị. Bữa anh nói chuyện sau nhà, bố đã nghe thấy hết. Bố nói cái quái quỷ gì vậy? Sao con lại không phải là con bố? Vậy bố con là ai? Tại sao đến bây giờ bố mới chịu nói ra? Bố đẻ của con cũng là bộ đội. Ông ấy là bạn thân của bố. Ông ấy mất vì ung thư. Khi ấy mẹ con phát hiện mình có thai, bố đã thực hiện di nguyện của ông ấy, nuôi con lớn và không hổ thẹn với lòng mình. Giờ đây bố sai với con, tùy con toàn quyền quyết định. Thật sự thì Hoàng lúc này không biết nói gì cả. Một bên là cha anh, một bên là vợ anh. Một lượt, anh bị hai người quan trọng nhất cuộc đời này phản bội. Anh thật sự không thể chịu đựng nổi đả kích này. Lan cảm thấy mình thật hổ thẹn trong chuyện này. Tại sao chỉ một phút giây cô đã không thể giữ mình mà đi làm chuyện đó với bố chồng của mình? Lan trong buồng bước ra. Khi nghe toàn bộ câu chuyện, đôi mắt sưng húp, cô lặng lẽ mở cổng và bỏ chạy trong khi trời bắt đầu sập tối. Tiếng mở cổng khiến Hoàng và ông Tân nhìn ra. Thấy Lan vội vàng bỏ chạy trong bóng tối. Hoàng lao ra vội vàng chạy tìm kiếm vợ. Bầu trời đen kịt, gió lớn thổi vẩn vũ trên bầu trời. Bỗng tiếng hét lớn ngay trên đê vang vọng. Có người nhảy xuống sông rồi kìa! Hoàng tức tốc chạy đến. Chẳng kịp suy nghĩ, anh lao xuống dòng nước cuồn cuộn, ôm lấy chiếc áo trắng lập lờ trên sông. Bầu trời mưa vẫn trút nước. Bên ngoài phòng cấp cứu, người Hoàng ướt sũng nước. Anh gục đầu, mặc nước trên tóc nhỏ tong tong xuống nền gạch lạnh lẽo. Một tiếng sau, cửa phòng cấp cứu mở ra. Hoàng chạy lại cho bác sĩ. Bác sĩ, tình hình vợ tôi có sao không? Vợ anh không sao, do suy nhược kiệt sức, lại đang có thai nên vậy thôi. Vợ tôi có thai được bao lâu rồi bác sĩ? Ô, anh làm chồng mà không biết vợ có thai, còn để cô ấy dầm mưa ướt sũng như vậy. May mà không ảnh hưởng đến cái thai đấy. Cái thai được 7 tuần rồi, đã có tim thai. Thôi, vào với vợ đi, nhớ cho vợ ăn bát cháo nóng đấy. Hoàng gật nhẹ đầu bước vào phòng bệnh. Lan vẫn nằm yên trên giường. Có lẽ cô ấy đã tỉnh, nhưng do ngại nên không nói lời nào. Mấy hôm cô ở viện, chỉ có Hoàng ở lại với cô. Ông Tân không thấy đâu, có lẽ do ông ngại. Hoàng cũng chẳng về nhà, vẫn chiếc ba lô ngày trở về. Anh ở trong viện chăm sóc cho Lan. Một tuần trong viện về nhà, anh thấy nhà cửa vắng tanh. Ông Tân không có nhà. Vào trong nhà, trên bàn uống nước chỉ có một tờ giấy đặt trên đấy. Thư ông Tân gửi lại. Gửi con trai yêu quý. Bố không biết nói gì hơn vì những sự việc đã xảy ra. Bố chỉ mong một điều là con hãy tha thứ cho bố. Cả đời này, bố luôn tự hào mình làm đúng mọi chuyện, nhưng chỉ làm sai duy nhất với con một điều. Nhưng lỗi sai này lại là tội lỗi tẩy trời, không thể gột rửa được. Bố không còn mặt mũi nào ở lại nữa. Bố sẽ vào trong Đắk Lắk, nơi anh em bạn bè trong đấy, về với ruộng vườn,
bố sẽ thấy thanh thản hơn. Hai vợ chồng con cứ ở ngôi nhà đấy đi. Bố không có con cái, người thân. Chỉ có con là người thân duy nhất trên đời này. Ngôi nhà là tài sản duy nhất bố gìn giữ. Bố đã sang tên cho vợ chồng con. Còn Lan, con bé nó không có lỗi, do bố tất cả. Nó yêu con và nhớ con bé tội nghiệp. Thôi con à, tiền bạc cũng quan trọng, nhưng tình nghĩa vợ chồng còn quan trọng hơn. Đừng để con bé như đóa hoa bị héo hon vì thiếu sự chăm sóc của người chồng. Bố đi đây, tạm biệt hai con. Đọc xong dòng thư, cả Lan và Hoàng không kìm được nước mắt. Cả hai đều nhận thấy lỗi sai của mình trong sự việc này. Buông bỏ tha thứ, đôi khi là thương lấy chính mình. 5 năm sau, Hoàng ngồi trước sân nhà, nhìn cô Bin chơi đá bóng. Thằng bé lớn lên giống anh như đúc. Vợ chồng anh định sẽ sinh cháu thứ hai. Lan ở nhà chăm con và buôn bán nhỏ. Dịp này hai vợ chồng có của ăn của đẻ. Hoàng bàn với Lan vào trong Đắk Lắk đón bố về phụng dưỡng. Ông cũng đã yếu rồi, lại không có người thân, chẳng đâu bằng nhà mình cả. Lan hạnh phúc khi Hoàng dần buông bỏ quá khứ, hướng về tương lai và bảo đáp ông Tân như một người bố thực thụ. Hoàng thực sự không còn canh cánh sự việc năm xưa trong lòng nữa. Bây giờ anh đã là một người đàn ông hơn 40 tuổi. Anh sống vì gia đình và con cái. Nỗi đau đó anh đã xếp nó gọn vào một góc trong tim, phủ lên đó tấm lòng bao dung và độ lượng. Đó mới là sống một cuộc đời đầy ý nghĩa. Các bạn thân mến, câu chuyện ngắn đến đây là kết thúc rồi. Một câu chuyện để lại cho chúng ta rất nhiều những suy nghĩ, nhưng cuối cùng sự bao dung sẽ chiến thắng tất cả. Cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại.